xin chào tất cả mọi người đã đến với kênh Ask Trang. Ai cần Trang đó, có Trang đây, chuyện gì khó cứ để Ask Trang. Trang muốn chia sẻ những cái kinh nghiệm sống của riêng bản thân Trang đến với tất cả các bạn trẻ, mà đặc biệt là những bạn nữ. Tại vì dù gì thì Trang thương nữ lắm, nhất là phận nữ nhi các bạn. Hello Sẽ và đang chịu qua những cái nỗi buồn, mà tại vì mình là nữ nhi mà nên mình sẽ rất là nhạy cảm. Cho nên đây là một cái series mà Trang muốn song hành cùng với tất cả các bạn. Thì mình cũng sẽ chia sẻ về những kinh nghiệm về cuộc sống, và kể cả tình yêu, kể cả nữ quyền. Làm thế nào để chúng ta hạn chế những tổn thương của chúng ta nhất, làm thế nào để chúng ta biết yêu thương bản thân mình và bảo vệ bản thân mình trước những đắng cay của cuộc đời và trước những cái cám dỗ cũng như là sự đau khổ trong tình yêu và cuộc sống. Và bây giờ sẽ là số đầu tiên trong series về tình yêu dành cho các bạn nữ thân yêu của Trang. Vậy thì mình sẽ đi từ lúc khởi nguồn cho đến khi bắt đầu mối quan hệ, và sau đó là yêu nhau và cưới nhau đi ha. Thì nếu mà nói về cái giai đoạn mà để thích nhau và ở thời đại 4.0 này, thì một câu hỏi đặt ra là liệu phụ nữ con gái của chúng ta nè có nên tỏ tình với đàn ông hay không? Câu trả lời của Trang là vừa có mà cũng là vừa không. Thì trước tiên để bắt đầu bất kỳ một cái topic nào về tình yêu thì cho Trang nhắc một cái điều như vậy vào các bạn, làm ơn các bạn nhớ. Đàn ông họ, cá tính của họ vẫn là họ thích sự chinh phục và họ thích thử thách. Nên nhớ điều đó. Và Giang tin chắc là rất là nhiều người kiểu mà về coach về tình yêu, kiểu mà những cái nhà tâm lý học, họ đều nói điều này ra rã trên tất cả những cái video clip của họ. Và đó là học thuật và đó là kinh nghiệm của họ, và chính cũng từ kinh nghiệm của Trang luôn, là đúng chính xác những gì mà các nhà tâm lý học phân tích là đàn ông á, họ thích sự chinh phục và thử thách. Cho nên khi mà bạn, dù bạn rất thích họ, mà bạn là cái người đi kiếm họ, bạn thể hiện tình cảm, bạn theo đuổi họ, bạn quan tâm họ, bạn không cho họ cái quyền mà họ chinh phục bạn, thì coi như nếu cái cuộc tình đó nó diễn ra, bạn sẽ là người rất khổ. Còn nếu mà cuộc tình đó không diễn ra là chính do cái cách của bạn tiếp cận cái tình cảm đó. Cho nên làm gì làm thì hãy để cho đàn ông là đàn ông. Vậy thì chuyện gì sẽ xảy ra nếu như mà bây giờ mình lỡ mình đi mình nói với người ta là tao thích mày quá, hoặc tôi thích ông quá, hoặc là em rất thích anh. Nếu như các bạn lỡ nói như vậy rồi thì vẫn chưa muộn nha. Chúng ta sẽ có những cái chiến lược riêng của chúng ta sau đó. Nhưng mà nếu như lúc đó các bạn đang trong cơn men, các bạn say, thì các bạn cũng thể đổ thừa bia rượu cũng được, như đàn ông họ tin. Nhưng mà có đó là một cái lý do cũng khá là dễ thương. Nhưng từ đó về sau làm ơn giữ cái giá giùm, thể hiện là ok, tôi có thích anh đó, nhưng tôi không phải là một người phụ nữ dễ dãi để mà tôi thích từ một đèn xanh rồi anh muốn làm gì cũng được, rồi anh rất là có thể chơi đùa trên tình cảm của tôi cũng được. Không nha. Anh nói thật, em biết trai thằng nào chả thế. Thường thì trong một mối quan hệ ở thời đại 4.0 này á, Trang sẽ đi theo cái đầu tiên là nhắn tin trước đi ha. Thì các bạn sẽ nhắn tin trước khi các bạn đã đi hẹn hò. Nếu như mà bạn gặp người đó thì thường ngày xưa là hai anh, hôm nay anh ăn gì, anh có khỏe không, ngày của anh như thế nào, rất vui được làm quen với anh, ra đúng không? Cái đó là thời ông bà anh rồi. Quá là điều bình thường luôn. Hãy nghĩ ra một cái gì đó, một hoạt động đặc biệt của bạn trong ngày, và bạn lặng lẽ bạn gửi cho người ta. Ví dụ ngày hôm đó bạn mua được một cái gì đó, bạn có thể khoe, bạn gửi. Nhưng đừng khoe bạn mua đồ make up nha. Đàn ông nó không biết gì á, làm ơn đừng khoe. Có thể bạn mua được cuốn sách này, có thể bạn mua được cái đồ làm bếp này, đồ làm bếp kia, thì bạn share cho họ. Hãy coi họ như một người bạn thân của bạn, để mà bạn có thể dễ dàng bạn chia sẻ. Ở giai đoạn đó cứ thoải mái chia sẻ và xem họ như bạn thân, chứ đừng xem họ như là crush của mình, thì các bạn sẽ bị khớp liền. Và đừng chia sẻ những cái gì nó quá so deep, là hôm nay em kiểu em mệt rã rời, anh có thể ôm em một chút được không? Chưa, các bạn chưa ở cái giai đoạn đó. Cho nên là hãy chia sẻ những cái gì, những hoạt động đặc biệt trong ngày của các bạn. Và cái tiếp theo nữa là khi mà chia sẻ thì làm ơn cái cuộc đối thoại, nếu nó diễn ra trơn tru là cả hai đều nói chuyện qua lại theo cái tốc độ bình thường, thì chỉ nên kết thúc khoảng chừng từ 1 tiếng cho tới 1 tiếng rưỡi thôi. Đừng quá hơn, đừng nói quá nhiều. Có nghĩa là cho người ta ăn vừa đủ cho người ta biết thèm thôi. Đừng cho người ta ăn quá no rồi người ta ngán nha. Và một cái nữa mà rất nhiều nhà tâm lý người ta hay nói là để cho anh ta biết chờ đợi cái tin nhắn của bạn. Trang cũng đã chơi cái chiêu này rồi.
nhưng mà không phải ai cũng hiệu quả. Thí dụ như bây giờ như vậy, người ta để cho bạn đợi cái tin nhắn 5 phút thì ok, bạn sẽ để cho người ta đợi 10-15 phút. Ok, mà cho bà đợi đúng không? Tao sẽ cho bà đợi double hoặc là triple luôn. Nhưng cũng phải coi cái flow của cuộc nói chuyện. Nếu như mà đang cao trào, đang vui quá trời, hai đứa đang vui quá trời, cái đụng cái bạn biến mất nửa tiếng mà mới quay lại bạn trả lời, thằng kia nó mất hứng chứ, bạn cũng mất hứng luôn. Và người ta nghĩ là bạn thực sự bạn không có quan tâm tới người ta, và người ta nghĩ là bạn không có thích thú với nói chuyện với người ta. Thì rõ ràng là công sức từ đầu tới giờ của bạn đổ sông đổ biển hết. Phải cho đàn ông biết là để muốn nói chuyện với bạn sau này nữa thì họ sẽ phải đợi, họ sẽ vẫn phải khao khát để được nói chuyện với bạn. Nên thành ra là cái cách khi mà bạn nói chuyện á, hãy tạo cho người ta một cái cảm giác là lúc nào nói chuyện với bạn cũng vui. Đàn ông họ rất thích vui nha, đàn ông họ rất thích vui, nên đừng than thở, đừng tỏ ra so deep khi mà ở giai đoạn đầu mình thể hiện cái cá tính của mình cho họ. Lý do vì sao mà các ex của Trang và kể cả những người mà crush Trang và những người mà Trang crush tới tận thời điểm hiện tại, tụi Trang vẫn giữ được mối quan hệ bạn bè vui vẻ bình thường, và họ vẫn nghĩ về mình với một nụ cười, đó chính là mình always mình mang lại cho họ cái niềm vui khi họ ở bên mình. Và đàn ông họ chỉ thích như vậy thôi. Có nghĩa là có những lúc á, Trang đi ra ngoài, Trang là một người phụ nữ hoàn toàn khác, mình rất là bản lĩnh, mình rất là mạnh mẽ. Nhưng khi về với người đàn ông của mình rồi, hoặc là lúc mà mình cưa họ đó, thì mình sẽ mang đến cho họ những câu chuyện rất vui, mang đến cho họ những khoảnh khắc rất vui mà những người con gái khác không mang lại được. Thì đó là bạn đã thắng, hoàn toàn thắng. Và một cái đặc biệt nữa mà Trang muốn nhấn mạnh ở đây là hãy để họ nói về họ, chứ đừng huyên thuyên nói về mình. Cái này là không chỉ dành cho mối quan hệ yêu đương, mà nó dành cho cả bạn bè và kể cả công việc. Tại vì không một ai thích nghe người khác nói quá nhiều về họ cả. Họ muốn chính bản thân họ cũng được thể hiện cái cá tính, cái tính cách của mình, cũng như là cái suy nghĩ của mình. Cho nên có những thứ là chúng ta sẽ win-win nhé. Chúng ta sẽ đưa ra một cái topic và chúng ta sẽ hỏi anh nghĩ như thế nào về cái đó, và em nghĩ như thế này nè. Có nghĩa là không phải là em thấy vậy anh thấy kia, mà người ta định nói các bạn nhảy vào hông mà người ta nói rồi, người ta rất mệt. Tự nhiên cái người ta dành 1 tiếng mấy 2 tiếng chat với bạn mà bạn dành bạn nói hết trơn. Nếu mà có những chàng trai mà các chàng trai kiểu mà ngại ngùng bỡ ngỡ đó, thì mình có thể mình là người chính cái cuộc nói chuyện đó, nhưng mà cũng khéo léo suy nghĩ thử coi cái nào mà anh thích, cái chủ đề nào mà anh quan tâm. Tại vì ai cũng sẽ có một cái chủ đề yêu thích của mình hết, và mình nhắm vô cái đó và mình bắt đầu mình khơi gợi từ từ, thì chàng trai đó sẽ open với bạn và chàng trai sẽ nói chuyện với bạn nhiều hơn. Một cái nữa, một cái tip mà Trang cũng đã thử nghiệm rồi và Trang cũng thấy hiệu quả, đó chính là nhắn qua chị nhắn một thời gian dài, cứ đúng 9 giờ nhắn hoặc là đúng 10 giờ nhắn gì vậy đó, xong đùng cái một ngày biến mất. Có nghĩa là cho người ta ăn, xong đùng một thời gian bạn cho người ta nhịn đói, người ta sẽ đói liền, người ta sẽ chạy dậy để người ta kiếm bạn liền. Thì nó vừa có hai mặt, vừa hiệu quả cho những người mà người ta thích bạn, người ta có cảm tình với bạn, nhưng không hiệu quả đâu so với những người mà người ta không thích bạn. Nếu bạn biến luôn thì người ta càng vui. Cho nên là cái rất quan trọng có cái quá trình để mà các bạn nói chuyện với nhau á, bạn cho người ta thấy được sự thích thú, sự thú vị ở bạn, thì là chỉ dù bạn biến mất 1 ngày 2 ngày thôi, người ta kiếm bạn, người ta nhảy tưng lên, nước đổ vô để người ta kiếm bạn đó bạn. Nếu như ngày hôm đó bạn không có gì để bạn khoe với người ta về ngày hôm đó bạn có gì đặc biệt, thì biết làm gì không? Giả bộ gửi một cái hình gì đó mà lem, hoặc là gửi một cái gì đó đáng lẽ ra là gửi cho một người nào đó, nhưng thực sự là gửi cho anh ta. Và em xin lỗi, em gửi cho má em. Em xin lỗi, em gửi cho nhỏ bạn em mà em gửi lộn qua anh. Bắt đầu câu chuyện nhẹ nhàng thôi. Nếu bạn không biết bắt đầu câu chuyện như thế nào thì đó là một cách. Trong thời gian đầu tiên á, thì chắc có lẽ là các bạn sẽ rất là nóng lòng là muốn nói chuyện với người ta, rồi bắt đầu ngồi chờ đợi như ngồi trên đống lửa vậy đó. Làm ơn, no, hãy kiếm một cái gì đó làm và khiến cho mình thật bận rộn. Bằng cách nào mọi người biết không? Lên Facebook, social media, lên nghiên cứu gia phả nhà người ta như thế nào, ba đời bán gì, rồi ba đời có làm gì trái pháp luật hay không. Thì nói cho vui thôi, nhưng mà thật sự á, là ngày xưa á, Trang mà muốn tìm hiểu ai á là lôi hết cả dòng tộc ra, rồi lôi hết ba má gia đình ta ra làm sao, rồi xong rồi là nghiên cứu bạn bè người ta ra làm sao để biết
người ta thích cái gì, để biết tính cách của người ta như thế nào, sau đó mình mới lên cái plan được. Phụ nữ là phải thông minh nha mọi người. Tại vì á, bạn muốn chinh phục một người đàn ông á, thì ai cũng vậy thôi. Nếu như bạn chỉ muốn chinh phục một người nào đó thì trước tiên chúng ta phải biết điểm mạnh và điểm yếu của đối phương, đúng không? Mà điểm mạnh điểm yếu của đối phương cũng thể hiện qua sở thích của họ, cái hành động hàng ngày của họ. Thì nếu như mà bạn may mắn mà bạn quen được người đó qua kiểu người thân, bạn bè hoặc là gia đình á, thì rất chúc mừng bạn luôn. Tại vì như nè, con người ta sẽ có xu hướng thể hiện những gì con người ta muốn thế giới nhìn vô, chứ con người ta không thể hiện những gì thực sự con người ta là ai trên các phương tiện truyền thông. Cho nên khi mà các bạn đã có được mối quan hệ thân thiết với bạn bè người thân của chàng trai đó, thì hãy khéo léo hỏi họ là chàng trai đó là người như thế nào. Và khi mà họ cho bạn biết những cái mặt mà người ta không thể hiện trên social media, mà bạn nói được những cái đó, là bạn đã gần như nắm trúng phần, kiểu mà nắm đúng cái phần thắng rồi. Và câu hỏi tiếp theo mà mọi người hay hỏi đó chính là chúng ta sẽ nên gọi điện cho chàng trai ở giai đoạn nào trong cái quá trình đó. Đối với Trang, khi mà các bạn cảm thấy đủ thoải mái để các bạn nói chuyện với nhau, và nó sẽ diễn ra khoảng chừng 1-2 tuần gì đó, tùy vô cái độ hứng thú của cả hai bạn, hoặc có thể là 3 tuần, khi mà cả hai bạn đều cảm thấy thoải mái để mà nói chuyện với nhau. Và cuộc nói chuyện thì bạn nên là người kết thúc cuộc nói chuyện đó nha, chứ đừng để cho người đàn ông đó kết thúc. Và mình kiểu mà nếu như mà thường lần đầu tiên nói chuyện cũng khá là kiểu hơi vụng về, kiểu ngại ngại không biết nói gì, thì cứ để bình thường cho cái flow nó theo. Nhớ là cứ hỏi người ta, đừng nói về mình, để cho người ta nói về người ta, thì cái cuộc đối thoại nó sẽ từ từ. Các người đàn ông đó họ sẽ open từ từ để người ta nói về họ, và khi họ cảm thấy thoải mái thì họ sẽ làm chủ cái cuộc nói chuyện đó và họ sẽ dắt bạn theo thôi. Và một cái nữa mà Trang có thể chỉ cho mọi người như thế này. Có những lúc mình rất muốn gọi điện cho người ta, nhưng mà trời ơi, suốt ngày chẳng lẽ mình chủ động mình gọi điện cho người ta hoài, mất giá của mình đúng không? Thì mình sẽ viện lý do. Đây cái chiêu của tôi nha mọi người. Alo anh hả? Tự nhiên cái có con thằng kia nó đi theo em nãy giờ trong siêu thị này, em sợ quá giờ sao anh? Ủa, thằng nào đang theo em? Thằng nào nói anh nghe. Bây giờ hả, để anh chỉ cho, bây giờ em đi ra đây em đi ra kia ha. Bây giờ em sao. Đó, để họ trở thành một người đàn ông, để họ được có cảm giác là bạn cần họ và bạn yếu đuối. Và một cái nữa quan trọng hơn là để cho họ biết, hey, tôi có giá của tôi nha, tôi ra đường trai cũng theo nha, chứ không phải Du nhanh chóng, Du phải tấn công tôi đi, chứ không á, tôi thuộc dạng người ta đáng chịu. Hợp lý mà, lý do gọi điện quá hợp lý. Và chỉ cần như vậy thôi, cuộc nói chuyện chóng vánh như vậy thôi. Hoặc là bạn có thể giữ phone với người ta là ok anh ơi, giờ sao, bây giờ có nghĩa là anh chỉ em đi. Thì họ sẽ ráng họ giữ phone để nói chuyện với bạn, để chỉ cách bạn ABCD. Xong rồi bắt đầu bạn lên xe, bạn đi về thì bạn sẽ nói về cái câu chuyện đó như thế nào. Bạn bắt đầu sẽ bạn dấn thân, bạn nói về một ngày của bạn như thế nào luôn. Và nhớ, thường nếu nói chuyện phone á thì trung bình nếu mà lúc đầu thì khoảng chừng nói chuyện nửa tiếng thôi, 45 phút thôi, đừng nói quá hơn 1 tiếng, nó sẽ rất là nhàn. Ok. Và một cái lý do nữa mà các bạn cũng có thể lấy lý do để gọi cho người ta mà nó rất hợp lý để bắt đầu cái cuộc nói chuyện, đó chính là khi bạn không biết một cái gì đó thì hãy hỏi, sẽ gọi điện lên, anh ơi cái này mua ở đâu anh có biết không, ABCD em đang kiếm á, mà em nghĩ là anh biết. Hả? Đàn ông họ thích lắm, họ thích trở thành kiểu như là anh hùng của người phụ nữ vậy đó, để cho họ lên, nâng họ lên, rồi sau đó mình dạy họ sao, đúng không? Ở thời buổi hiện tại thì bước tiếp theo đó chính là social media, chúng ta sẽ nên hoạt động như thế nào. Đối với cá nhân Trang á, like, thả tim hay comment, Trang không prefer. Trang sẽ không nói các bạn là nên làm điều đó, mà Trang sẽ khuyên các bạn là nếu như các bạn ăn muối đủ mặn để comment vô bất kỳ một cái bài viết nào của bạn trai đó thì các bạn hãy comment, còn không thì đừng comment. Cá nhân Trang nha, khi một crush của Trang mà đăng một cái gì đó mà Trang thích, những cái gì về thả thính, Trang không bao giờ Trang thả bất kỳ một cái gì, không thả like, không thả comment luôn, lướt qua như cơn gió để người đó phải tò mò. Ủa, rõ ràng thả thính mà tại sao lại không vô like? Ủa, vậy tôi hỏi ngược lại, nếu Du muốn thả thính tôi thì Du vô trực tiếp, Du nói chứ mắc mới gì Du lên Facebook, Du nói rần ở trên đó công khai, đúng không? Nên Trang sẽ không thả bất kỳ một cái gì hết, Trang coi như Trang lướt qua và Trang không thấy, mặc dù là Trang thấy.
Và khi mà họ đăng những cái gì mà nó về cá nhân của họ, không phải về thả thính, thí dụ như là về cái ngày làm việc của họ, về ngày hôm nay họ làm được việc gì tốt, việc gì xấu, họ gặp những khó khăn gì, về gia đình á, thì sẵn sàng thả và comment luôn. Có thể luôn là vô inbox riêng cho họ để nói về em thấy anh post như vậy, anh hôm nay anh ổn không, rồi mong là gia đình anh bla bla bla. Đó, mình chỉ ngắn gọn như vậy thôi, nhẹ nhàng nhưng thanh lịch nhé. Vậy thì một cái câu hỏi khác đặt ra là ở giai đoạn này mình sẽ nên thể hiện điều gì trên tường, trên nhà Facebook của mình, trên các phương diện social media của mình? Hãy thể hiện mình vui, mình là một cô gái tích cực. Đừng Trang ngày xưa Trang làm một cái kiểu giống như là khi mà mình thích ai đó, mình sẽ nghiên cứu coi người đó thích cái kiểu thể loại gì, và mình sẽ viết bài dựa trên cái sở thích đó của người ta, để mình cho người ta cái sự hứng thú là ok, tôi và cô ấy cùng chung cái tần số. Nhưng mà Trang sẽ không có kiểu ca thán rồi rên la rồi drama. Đàn ông họ không thích như vậy, họ thích những cô nàng kiểu mà funny. Khi mà bạn đủ muối, đủ vựa muối ha, để bạn viết những cái caption funny á, thì cứ viết. Còn nếu như mà kiểu mấy câu thả thính thì cá nhân Trang không refer cái chuyện đó đâu. Có thể thỉnh thoảng á, các bạn sẽ thể hiện cái việc là ok, tôi đang single. Nhưng đừng copy những câu thả thính quốc dân, tại vì nó nhạt lắm, không biết đối với Trang nó nhạt lắm. Hãy thể hiện bằng một cái câu chuyện nào đó mà mình viết, một cái câu chuyện vui nào đó, nhưng thể hiện là mình single, để cho chàng trai kia phải quắn đít lo mà tỏ tình với bạn đi. Wow. Với lại á, khi mà mọi người up những cái status mà nó kiểu nó so deep á, rồi mọi người up A, rồi mọi người muốn cho đàn ông nó hiểu tới Z tới Z á, nó không có hiểu đâu mọi người, không hề hiểu nha. Đàn ông rất đơn giản, bạn viết A là hiểu A, còn những cái ca mà viết A mà hiểu tới Á là những cái ca đó là mình liệt vô một cái số khác để mình sẽ nói sau. Nên thành ra là khi mà các bạn muốn cái gì thì các bạn thể hiện cái đó, các bạn nói ra cái đó. Đừng nói A và bắt đàn ông phải hiểu theo B, đừng nha. Và một cái tip nữa đó chính là đàn ông rất là thích được khen nhiều lắm. Nên thành ra ở cái giai đoạn này hãy thể hiện là anh ta là một cái tip người rất là tốt, cái tip người mà bạn hằng mong đợi, cái tip người mà khó kiếm ở ngoài kia chẳng hạn như vậy. Hãy để cho anh ta cảm thấy wow, tôi là người đàn ông quyền lực, wow. Thì những cái còn lại khi mà bạn nói nó sẽ dễ dàng để cho anh ta cảm nhận được hơn cái tình cảm của bạn. Nhưng nhớ làm gì làm cũng phải giữ ý giữ tứ con gái nhà mình nha mọi người, phải giữ danh giá của mình nha. Và mọi người thử làm những cách này mà Trang chia sẻ thử coi, comment ở bên dưới nó có thành công hay không. Tại vì Trang tin chắc là phần trăm thành công sẽ cao nếu như các bạn hiểu được cái đối phương của mình, các bạn lập ra được một cái chiến lược hợp lý. Nếu như các bạn mà có lăn tăn gì về cách lập chiến lược thì comment ở bên dưới, hoặc là gửi email về cho Trang, thì Trang sẽ cùng với các bạn làm một cái plan chiến lược. Trang tin chắc, Trang đánh đâu, Trang thắng đâu. Chỉ là mình không đánh mà thôi. Phụ nữ á, dễ lắm mọi người ơi, chỉ cần mọi người đủ thú vị, mọi người đủ thông minh, mọi người nhìn thấy được đàn ông đó họ muốn cái gì thì mình sẽ nắm họ trong lòng bàn tay thôi. Phải để cho đàn ông làm cho mình hạnh phúc thay vì mình đau khổ vì đàn ông mọi người nhé. Rất cảm ơn tất cả mọi người đã theo dõi Ask Trang ngày hôm nay với chiếc video clip này. Hẹn gặp lại tất cả mọi người trong chiếc video clip lần sau nha các bạn nữ của chúng ta. Xin chào cũng như là hẹn gặp lại tất cả mọi người. Bye.